sinh thân mến, như vậy là cô đã hướng dẫn các em tìm hiểu 3 nội dung trong giai đoạn lịch sử từ 1939 đến 1945. Cô đã hướng dẫn các em tìm hiểu nội dung 1, đó là hoàn cảnh lịch sử trong giai đoạn 1939-1945. Trong phần hoàn cảnh lịch sử thì các em nắm rõ rằng là dưới tác động của việc chiến tranh thế giới thứ hai bùng nổ, nó đã tác động và ảnh hưởng đến tình hình Việt Nam. Và dưới cái hoàn cảnh lịch sử như vậy thì Đảng đã đề ra chủ trương đấu tranh trong giai đoạn 39-45, thể hiện thông qua 3 hội nghị, đó là Hội nghị Ban chấp hành Trung ương 6 tháng 11 năm 1939, Hội nghị Ban chấp hành Trung ương 7 tháng 11 năm 1940 và Hội nghị Ban chấp hành Trung ương 8 tháng 5 năm 1941. Thì có thể nói rằng là Hội nghị Ban chấp hành Trung ương 8 tháng 5 năm 1941 đang hoàn thiện sự chuyển hướng chỉ đạo chiến lược của Đảng, và cái hội nghị đó nó đã đánh dấu chủ trương đấu tranh của Đảng trong giai đoạn 1939-1945. Và nội dung 3 cô đã hướng dẫn các em tìm hiểu dưới ánh sáng của chủ trương đấu tranh của Đảng thì Đảng ta đã lãnh đạo quần chúng nhân dân chuẩn bị về lực lượng chính trị, lực lượng vũ trang và căn cứ địa cách mạng, chuẩn bị cho một cuộc tổng tấn công giành chính quyền vào tháng 8 năm 1945. Và hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em tìm hiểu tiếp nội dung thứ 4 trong giai đoạn lịch sử từ 1939 đến 1945, đó chính là Tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945. Thế thì khi tìm hiểu về nội dung thứ 4 Tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945, chúng ta sẽ tìm hiểu 2 nội dung nhỏ. Thứ nhất đó là cao trào kháng Nhật cứu nước, hay chính là khởi nghĩa từng phần. Và nội dung thứ 2 đó chính là diễn biến Tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945. Vậy thì chúng ta sẽ tìm hiểu phần 1 La Mã, đó chính là khởi nghĩa từng phần. Khởi nghĩa từng phần. Và khởi nghĩa từng phần diễn ra từ tháng 3 năm 1945 đến trước tháng 8 năm 1945. Và người ta gọi khởi nghĩa từng phần hay chính là cao trào kháng Nhật cứu nước. Trước hết chúng ta sẽ tìm hiểu một nhỏ. Chúng ta tìm hiểu một nhỏ, đó chính là Nhật đảo chính Pháp. Nhật đảo chính Pháp. Thì các em lưu ý cho cô chỗ này. Phần một nhỏ là Nhật đảo chính Pháp hay chính là hoàn cảnh, hay còn gọi là nguyên nhân dẫn tới cao trào kháng Nhật cứu nước, hay là khởi nghĩa từng phần. Đây chính là hoàn cảnh dẫn tới cao trào kháng Nhật cứu nước. Thế thì về việc Nhật đảo chính Pháp thì các em lưu ý cho cô ai nhỉ? Là nguyên nhân tại sao Nhật lại đảo chính Pháp. Nguyên nhân tại sao Nhật lại đảo chính Pháp. Thế thì về nguyên nhân cũng giống như khi chúng ta tìm hiểu về phần hoàn cảnh lịch sử trong khi mà tìm hiểu các nội dung 1, 2, 3 trong cái giai đoạn 3945 mà cô đã hướng dẫn các em tìm hiểu, khi chúng ta tìm hiểu về các hội nghị ban chấp hành trung ương thì các em lại lần lượt nhớ cho cô đó là tình hình thế giới. Tình hình thế giới gắn với tháng 3, sự kiện tháng 3 năm 1945 thì đó chính là việc mà chiến tranh thế giới thứ hai đang bước vào giai đoạn cuối. Các em còn nhớ khi chúng ta học và tìm hiểu về hội nghị VIểt thì các em còn nhớ vào tháng 2 năm 1945 thì khi chiến tranh thế giới thứ hai đang bước vào giai đoạn cuối thì các nước lớn đã tiến hành một cái hội nghị, đó là hội nghị VIểt, nhằm phân chia thành quả chiến thắng giữa các nước thắng trận và nhằm nhanh chóng đi tới kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai. Thì vào tháng 3 năm 1945 ở Việt Nam thì trước cái tình hình thế giới đó là chiến tranh thế giới thứ hai đang bước vào giai đoạn kết thúc. Thứ hai đó là ở châu Âu. Ở châu Âu lúc này thì các em lại nhớ cho cô đến cái sự kiện cuối năm 1944 đầu năm 1945. Ở châu Âu, Đức bị quét khỏi lãnh thổ châu Âu, Hồng quân Liên Xô đã truy kích và tiêu diệt quân Đức ở Berlin. Và các em hẳn còn nhớ về sự thành lập của nhà nước Dân chủ Nhân dân Đông Âu. Khi Liên Xô truy kích quân Đức qua Đông Âu đã giúp đỡ nhân dân Đông Âu nổi dậy giành chính quyền và thành lập nhà nước Dân chủ Nhân dân Đông Âu, và một loạt các nước Đông Âu được giải phóng. Thứ ba đó là ở châu Á thì sao? Ở châu Á thì quân đồng minh Anh và Mỹ đã phản công quân Nhật trên bộ và cả trên biển. Vì vậy mà lúc này Nhật bị thiệt hại và bị thất bại rất nặng nề. Thứ tư đó là ở Đông Dương. Có thể nói là ở châu Á thì quân Nhật đã bị thiệt hại và bị thất bại nặng nề. Vậy thì ở Đông Dương thì sao? Ở Đông Dương lúc này Pháp ngóc đầu dậy, chỉ chờ quân đồng minh kéo vào để phối hợp với quân đồng minh đánh Nhật để giành lại thuộc địa về tay mình.
Vì vậy có thể nói rằng mâu thuẫn, em lưu cho cô chỗ này. Vì vậy có thể nói là mâu thuẫn giữa Nhật và Pháp càng trở lên hết sức gay gắt. Lúc này mâu thuẫn giữa Nhật và Pháp càng trở nên gay gắt. Nhớ cho cô rằng trong phần nguyên nhân chúng ta sẽ nhớ rằng trên thế giới, đặt nó trong bối cảnh vào đầu năm 1945 thì tình hình thế giới có sự kiện gì đặc biệt. Ở châu Âu thì sao? Tình hình thế giới đó là chiến tranh thế giới thứ hai đang bước vào giai đoạn cuối, tức là giai đoạn kết thúc. Ở châu Âu thì một loạt các nước Đông Âu được giải phóng và Liên Xô đã tiêu diệt quân Đức ở Berlin, và khi đi qua Đông Âu đã giúp đỡ nhân dân Đông Âu nổi dậy giành chính quyền từ tay phát xít và thành lập nhà nước Dân chủ nhân dân Đông Âu. Có nghĩa rằng là lúc này quân Đức đã bị tiêu diệt, gần như là đã bị tiêu diệt. Ở châu Á thì sao? Ở châu Á thì lúc này quân đồng minh Anh và quân đồng minh Mỹ đã tấn công quân Nhật. Vì vậy ở châu Á Thái Bình Dương lúc này Nhật đã bị thiệt hại, thất bại nặng nề. Còn ở Đông Dương thì Pháp lúc này ngóc đầu dậy, chỉ chờ quân đồng minh kéo vào để làm gì? Để phối hợp với quân đồng minh đánh Nhật, giành lại thuộc địa cũ. Vì vậy mâu thuẫn giữa Nhật và Pháp càng trở nên hết sức gay gắt. Thứ hai, B. Diễn biến. Diễn biến của việc Nhật làm đảo chính Pháp thì các em lưu ý, chỉ cần nhớ cho cô rằng đêm ngày 9 tháng 3 năm 1945 thì Nhật bất ngờ làm đảo chính Pháp trên toàn cõi Đông Dương. Vì vậy sau đảo chính thì Đông Dương đã trở thành thuộc địa của Nhật chứ không phải là thuộc địa của Pháp. Tức là sau cái việc mà đảo chính đêm ngày 9 tháng 3 năm 1945 thì chúng ta đã rơi vào tay, chúng ta đã trở thành thuộc địa của Nhật. Các em lưu ý cho cô chỗ này. Điều này nó sẽ xác định đến việc chúng ta sẽ xác định kẻ thù của chúng ta trong cái giai đoạn, tức là từ sau ngày 9 tháng 3 năm 1945. Nếu như năm 1940 khi Nhật nhảy vào Đông Dương thì có thể nói là Hội nghị Ban chấp hành Trung ương 7 chúng ta đã xác định rằng kẻ thù của chúng ta lúc này gồm cả Pháp và cả Nhật. Nhưng đến tháng 3 năm 1945 thì chúng ta lại xác định kẻ thù của chúng ta bây giờ không phải là Pháp và Nhật nữa, mà lúc này kẻ thù chính của chúng ta là ai? Đó chính là Nhật. Đó chính là Nhật. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu phần C nào. Tức là chính sách của Nhật sau đảo chính. Chính sách của Nhật sau đảo chính thì em lưu ý rằng là sau khi mà Nhật đảo chính Pháp thì chúng ta Đông Dương đã trở thành thực địa của Nhật, và và Nhật đã thực hiện những cái thủ đoạn lừa bịp về chính trị, đàn áp về quân sự và bóc lột về kinh tế. Trước hết chúng ta sẽ tìm hiểu. Thứ nhất đó là về chính trị. Về chính trị thì về mặt chính trị thì các em hẳn còn nhớ rằng là khi Nhật vào Đông Dương thì Nhật đã ra sức tuyên truyền về thuyết Đại Đông Á, về văn minh và sức mạnh vô địch của Nhật. Trước đây Nhật đã từng nói như thế. Tức là Nhật sẽ có trách nhiệm để giúp đỡ Việt Nam và các nước Đông Dương, các nước Đông Nam Á để xây dựng một khối thịnh vượng chung Đông Nam Á. Nhưng ngay sau đảo chính thì hàng chục võ quan chính khách của Nhật đã được cử lên làm toàn quyền thống sứ, khâm sứ, thống đốc thay cho người Pháp ở Đông Dương. Điều đó có nghĩa là gì? Nhật thay đổi cái bộ máy cai trị của người Pháp bằng người Nhật, thay đổi bộ máy cai trị của người Pháp của người Nhật. Đồng thời Nhật còn dựng lên chính quyền tay sai, đó chính là chính quyền tay sai Trần Trọng Kim. Và lúc này Bảo Đại được khoác một cái danh hiệu đó là quốc trưởng bù nhìn. Thì các em lưu ý cho cô chỗ này về mặt chính trị. Tức là về mặt chính trị thì Nhật đã thay đổi cái bộ máy cai trị của Pháp, thay đổi những người lãnh đạo trong cái bộ máy cai trị đó. Và thứ hai là chúng dựng lên một chính quyền tay sai, đó chính là chính quyền tay sai Trần Trọng Kim. Thứ hai là về mặt quân sự. Về mặt quân sự thì Nhật đã làm gì? Về mặt quân sự thì Nhật đã tiến hành đàn áp khủng bố dã man phong trào cách mạng nhằm dập tắt phong trào cách mạng và tiêu diệt tận gốc mầm mống của cách mạng. Vì vậy mà có thể nói rằng là cảnh này bắt người, tra tấn, chém giết xảy ra liên tiếp. Và đặc biệt là về mặt kinh tế, khi ta nhắc đến về cái chính sách về mặt kinh tế thì trước đây chính sách kinh tế của Nhật rõ ràng là chính sách kinh tế của Nhật đối với Pháp đó là bắt Pháp phải nộp tiền của lương thực thực phẩm cho chúng sử dụng các sân bay, và đối với nhân dân ta thì chúng bắt nhân dân ta phải nhổ lúa, trồng đay, trồng thầu dầu để cung ứng cho chiến tranh. Và sau khi mà Nhật làm đảo chính Pháp thì Nhật lại tiếp tục vơ vét bòn rút tiền của nhân dân ta
và làm cho nạn đói, hẳn các em còn nhớ, nạn đói cuối năm 1944 đầu năm 1945 càng trở nên trầm trọng thêm. Như vậy, nền độc lập mà Nhật hứa đem lại cho nhân dân Đông Dương lúc này thực chất chỉ là cái bánh vẽ mà thôi. Thực chất nó chỉ là cái bánh vẽ, và mâu thuẫn giữa toàn thể nhân dân ta với Nhật ngày càng trở nên hết sức gay gắt. Vì vậy, dưới sự lãnh đạo của Đảng thì cao trào kháng Nhật cứu nước đã bùng nổ. Và cao trào kháng Nhật cứu nước hay còn gọi là khởi nghĩa từng phần. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu phần 2 nhỏ, đó là chủ trương đấu tranh của Đảng. Về chủ trương đấu tranh của Đảng thì các em hiểu rằng là chủ trương đấu tranh của Đảng trước cái tình hình khi mà Nhật làm đảo chính pháp trên toàn cõi Đông Dương, tức là trước cái tình hình mà Nhật đảo chính pháp thì Đảng ta đã đưa ra cái chủ trương đấu tranh như thế nào. Thì các em lưu ý rằng là chính trong đêm mà Nhật làm đảo chính pháp trên toàn cõi Đông Dương thì Ban Thường vụ Trung ương Đảng đã họp tại làng Đình Bảng, Bắc Ninh và đề ra chủ trương đấu tranh mới, và đặc biệt là đề ra cái chỉ thị Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta ngày 12 tháng 3 năm 1945. Nhưng các em lưu ý cho cô chỗ này, tức là trước khi Nhật làm đảo chính pháp thì ta đã nhận được 2 thông tin từ trong đô thị báo ra. Cái nguồn thông tin thứ nhất đó là gì? Nhật đã có những cái hành động chuẩn bị cho một cuộc tấn công. Và cái thông tin thứ hai đó là Nhật đã điện cho Pháp, tức là Pháp nhận được một cuộc điện và Nhật yêu cầu Pháp là vào Nam có việc gấp và không nói rõ lý do. Và trước cái việc mà ta nhận được 2 nguồn thông tin đó thì Ban Thường vụ Trung ương Đảng đã nhận định tình hình là Nhật đảo chính pháp đến nơi. Vì vậy, ngay trong đêm ngày 9 tháng 3 năm 1945 thì chúng ta đã họp hội nghị Ban Thường vụ Trung ương Đảng tại làng Đình Bảng, Bắc Ninh và đề ra chủ trương đấu tranh mới sao cho thích ứng với cái tình hình đó là Nhật chuẩn bị đảo chính pháp. Cái điều đó cho thấy rằng là sự sáng tạo, tức là nhận định tình hình một cách nhạy bén của Đảng ta, và đặc biệt đó là Đảng ta đã ra cái bản chỉ thị là Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta ngày 12 tháng 3 năm 1945. Vậy thì nội dung của bản chỉ thị Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta đã đề ra cái chủ trương đấu tranh như thế nào để thích ứng với cái tình hình đó là khi Nhật đảo chính pháp. Thì trước hết các em lưu ý cho cô cái nội dung thứ nhất. Thế thì hội nghị đã phân tích tình hình và quyết định những vấn đề như sau. Thứ nhất, đó là hội nghị nhận định rằng là cuộc đảo chính đã tạo ra một cuộc khủng hoảng rất sâu sắc nhưng thời cơ chưa chín mùi. Tức là gì? Hội nghị đã khẳng định rằng là cái việc mà Nhật đảo chính pháp nó tạo ra một cuộc khủng hoảng, tức là chúng ta thay đổi, kẻ thù của chúng ta đã có sự thay đổi, nhưng thời cơ để tiến tới tổng khởi nghĩa giành chính quyền chưa chín mùi. Tại sao như vậy? Bởi vì ở Đông Dương lúc này tuy Pháp đã hoang mang rệu rã nhưng Nhật Bản về cơ bản thì chúng vẫn ổn định, tức là Nhật chưa gục ngã hẳn. Mà các em biết rằng là một cuộc tổng khởi nghĩa nổ ra và giành được thắng lợi phải đảm bảo 3 điều kiện. Điều kiện thứ nhất đó là Đảng và quần chúng nhân dân có sự chuẩn bị đầy đủ và chu đáo. Điều kiện thứ hai đó là kẻ thù không thể thống trị như cũ được nữa, tức là kẻ thù đã suy yếu và không thể thống trị như cũ được nữa. Và thứ ba là tầng lớp trung gian đang ngả hẳn về phía cách mạng. Tuy nhiên lúc này chúng ta xét về tình hình thì kẻ thù chính của chúng ta là Nhật vẫn chưa gục ngã hẳn, tức là Nhật về cơ bản vẫn ổn định. Thứ hai là tầng lớp trung gian lúc này cũng chưa ngả hẳn về phía cách mạng. Và các em biết rằng là tầng lớp trung gian đó chính là cái bộ phận Trung, tiểu địa chủ và tư sản dân tộc thì chưa ngả hẳn về phía cách mạng. Và thứ ba đó là sự chuẩn bị đầy đủ chu đáo của Đảng và quần chúng nhân dân. Mặc dù chúng ta đã có sự chuẩn bị về lực lượng chính trị, lực lượng vũ trang và căn cứ địa cách mạng, tuy nhiên Đảng của chúng ta lúc này vẫn chưa sẵn sàng cho một cuộc tổng tấn công để giành chính quyền trong cả nước. Vậy ba cái điều kiện để đảm bảo cuộc khởi nghĩa giành thắng lợi nhưng chúng ta chưa đảm bảo được hoàn toàn. Vì vậy thời cơ của cuộc khởi nghĩa chưa chín mùi. Đó chính là lý do tại sao mà trong hội nghị Ban Thường vụ Trung ương Đảng tại làng Đình Bảng, Bắc Ninh chúng ta chưa đề ra cái việc, chưa phát động cái việc tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cả nước, mà chúng ta lại chủ trương đó là gì? Chúng ta khẳng định rằng là mặc dù tình hình chính trị có sự thay đổi, có sự khủng hoảng nhưng thời cơ chưa chín mùi. Thứ hai là hội nghị đã xác định kẻ thù. Hội nghị xác định kẻ thù của nhân dân Đông Dương lúc này không phải là Pháp mà chính là phát xít Nhật. Vì vậy chúng ta cũng thay đổi khẩu hiệu. Thứ ba, chúng ta thay đổi cái khẩu hiệu đấu tranh. Trước đây khẩu hiệu đấu tranh trong cái giai đoạn trước đó là đánh đuổi đế quốc Pháp và phát xít Nhật.
Thì sang đến sau khi mà Nhật làm đảo chính Pháp thì chúng ta xác định khẩu hiệu. Khi mà xác định được kẻ thù rồi, chúng ta xác định khẩu hiệu chúng ta bây giờ là đánh đuổi phát xít Nhật, chứ không phải là đánh Pháp đuổi Nhật như trước kia nữa. Và thứ ba, chúng ta xác định hình thức của cuộc đấu tranh đó là gì? Hình thức của cuộc đấu tranh được đẩy lên một mức độ cao hơn cho thích ứng với tình hình tiền khởi nghĩa. Đó là từ bãi công, biểu tình đến chiến tranh du kích và khởi nghĩa từng phần, sẵn sàng chuyển qua tổng khởi nghĩa khi có điều kiện. Hội nghị quyết định phát động một cao trào, cuối cùng là hội nghị quyết định phát động một cao trào, đó là cao trào kháng Nhật cứu nước. Để làm gì? Để làm tiền đề cho tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945. Như vậy có thể nói rằng là chủ trương đấu tranh của Đảng trong cái thời kỳ đó là khi mà Nhật làm đảo chính Pháp thì chúng ta đã khẳng định mặc dù tình hình chính trị đã có sự khủng hoảng nhưng thời cơ chưa chín mùi. Thứ hai là hội nghị đã xác định kẻ thù của chúng ta không phải là đế quốc Pháp và phát xít Nhật nữa, mà kẻ thù của chúng ta bây giờ chúng ta có một kẻ thù duy nhất, đó là phát xít Nhật mà thôi. Thứ ba, từ việc xác định kẻ thù thì chúng ta xác định khẩu hiệu, thay cái khẩu hiệu đánh Pháp đuổi Nhật trước kia bằng khẩu hiệu đánh đuổi phát xít Nhật. Và thứ tư đó là về hình thức đấu tranh, tức là chúng ta chủ trương đẩy lên một cái hình thức cao hơn cho thích ứng với tình hình tiền khởi nghĩa, đó là đi từ khởi nghĩa từng phần rồi tiến lên tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cả nước. Và cuối cùng từ việc phân tích nhận định tình hình như vậy, chúng ta đã quyết định phát động một cao trào kháng Nhật cứu nước làm tiền đề để tiến tới tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945. Có nghĩa là làm cho kẻ thù suy yếu rồi chúng ta khi mà điều kiện đã chín muồi thì chúng ta mới tiến lên tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cả nước. Có thể nói chủ trương đấu tranh của Đảng được đề ra trong Hội nghị Ban Thường vụ Trung ương Đảng tại làng Đình Bảng, Bắc Ninh là hết sức phù hợp với hoàn cảnh lịch sử trong nước và thế giới lúc bấy giờ. Vì vậy mà một cao trào, đó là cao trào kháng Nhật cứu nước đã nổ ra một cách mạnh mẽ, thu hút đông đảo quần chúng nhân dân tham gia. Và tiếp theo cô sẽ hướng dẫn các em tìm hiểu diễn biến cao trào kháng Nhật cứu nước. Tiếp theo phần 3 nhỏ đó là diễn biến cao trào kháng Nhật cứu nước. Thế thì về diễn biến của cao trào kháng Nhật cứu nước, các em nhớ rằng dưới ánh sáng của bản chỉ thị Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta được đề ra trong cái hội nghị Ban Thường vụ Trung ương Đảng thì cao trào kháng Nhật cứu nước đã nổ ra mạnh mẽ, nó biểu hiện. Các em nhớ cho cô ý thứ nhất, biểu hiện thứ nhất là ở Cao Bắc Lạng. Thứ nhất đó là ở Cao Bắc Lạng. Thì ở Cao Bắc Lạng, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân và đội cứu quốc quân đã phối hợp với các lực lượng chính trị và đã giải phóng được hàng loạt các châu, xã và thành lập được chính quyền cách mạng. Và các hội cứu quốc cũng được củng cố xây dựng ở nhiều nơi. Và nhớ cho cô rằng là ở Cao Bắc Lạng thì đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân và đội cứu quốc quân đã phối hợp với các lực lượng chính trị và giải phóng được nhiều châu xã. Thứ hai, ngoài ở Cao Bắc Lạng ra thì ở Bắc Kỳ và Trung Kỳ và ở Trung Kỳ. Thế thì ở Bắc Kỳ và Trung Kỳ, cao trào kháng Nhật cứu nước nổ ra giữa cái lúc mà nạn đói đang diễn ra một cách trầm trọng. Vì vậy cái khẩu hiệu phá kho thóc giải quyết nạn đói được Đảng đề ra đã thu hút đông đảo quần chúng nhân dân tham gia. Và ở nhiều tỉnh Bắc Kỳ thì nhân dân đã phá được hàng trăm kho thóc và giải quyết được nạn đói cho nhân dân. Tiếp theo đó là ở khởi nghĩa từng phần đã nổ ra ở nhiều nơi. Khởi nghĩa từng phần đã nổ ra ở nhiều nơi, đó là ở Bắc Kỳ, Trung Kỳ và ở Nam Kỳ. Thì nhớ cho cô rằng là ở Bắc Kỳ, Trung Kỳ và Nam Kỳ, ở Bắc Kỳ thì đó là dưới sự lãnh đạo của Việt Minh, thì khởi nghĩa từng phần đã nổ ra ở Tiên Du, Bắc Ninh hay là Bần Nhân Nhân, Hưng Yên. Ở Trung Kỳ thì tháng 3 năm 1945, tù chính trị của nhà lao Ba Tơ, Quảng Ngãi đã nổi dậy khởi nghĩa và thành lập được chính quyền và thành lập được đội du kích Ba Tơ kháng Nhật cứu nước. Ở Nam Kỳ thì sao? Ở Nam Kỳ thì Việt Minh đã hoạt động mạnh mẽ ở Mỹ Tho, ở Hỏa Lò, ở Buôn Ma Thuột và cũng quần chúng cũng đã nổi dậy. Tù chính trị thì đã phá nhà lao, vượt ngục ra để hoạt động cách mạng. Thì các em lưu ý cho cô là diễn biến của cao trào kháng Nhật cứu nước rất là đơn giản, các em chỉ cần nhớ 3 ý. Thứ nhất đó là ở Cao Bắc Lạng thì đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân và đội cứu quốc quân đã phối hợp với các lực lượng chính trị giải phóng được nhiều châu xã. Thứ hai là ở Bắc Kỳ và Trung Kỳ thì các em nhớ cho cô rằng là cứ khi ta nhắc đến Bắc Kỳ và Trung Kỳ thì có cái khẩu hiệu đó là phá kho thóc giải quyết nạn đói. Và cuối cùng đó là sau khi mà diễn ra ở Cao Bắc Lạng, Bắc Kỳ và Trung Kỳ
thì cao trào kháng Nhật cứu nước đã diễn ra trên khắp cả nước, lan ra nhiều nơi. Bắc Kỳ, Trung Kỳ và Nam Kỳ. Ở Bắc Kỳ thì có Tiên Du, Bắc Ninh, Bần Nhân Nhân ở Hưng Yên. Ở Trung Kỳ thì có nhà lao Ba Tơ Quảng Ngãi, tức là tù chính trị của nhà lao Ba Tơ Quảng Ngãi đã nổi dậy đấu tranh và thành lập được đội du kích Ba Tơ kháng Nhật cứu nước. Ở Nam Kỳ thì cao trào kháng Nhật cứu nước đã nổ ra mạnh mẽ ở Mỹ Tho, ở Buôn Ma Thuột. Thứ tư đó là về ý nghĩa. Về ý nghĩa của cao trào kháng Nhật cứu nước thì có thể nói rằng là qua cao trào kháng Nhật cứu nước, lực lượng cách mạng đã được xây dựng, củng cố và phát triển mạnh mẽ một cách vượt bậc, đã thu hút được hàng triệu quần chúng nhân dân tham gia vào cái trận tuyến chống Nhật và tay sai. Các em lưu ý cho cô chỗ này, tức là tham gia vào cái trận tuyến lúc này là chống Nhật và tay sai. Và Ủy ban Giải phóng và Ủy ban Nhân dân cũng được thành lập ở nhiều nơi, làm cho kẻ thù suy yếu. Và kẻ thù của chúng ta lúc này là ai? Đó chính là Nhật và tay sai. Kẻ thù suy yếu và tinh thần cách mạng của quần chúng nhân dân lên cao. Tất cả đã sẵn sàng nổi dậy một cuộc tổng khởi nghĩa. Và cao trào kháng Nhật cứu nước được coi là cuộc tập dượt lần thứ 3 để tiến tới cách mạng tháng 8 năm 1945. Chúng ta đã trải qua 3 cuộc tập dượt, hẳn các em còn nhớ. Cuộc tập dượt lần thứ nhất đó chính là qua cao trào 30-31. Cuộc tập dượt lần thứ 2 đó chính là cao trào 36-39. Và cao trào kháng Nhật cứu nước đó chính là cuộc tập dượt lần thứ 3 để tiến tới cách mạng tháng 8 năm 1945. Vậy thì trước cái tiền đề như vậy, tình thế cách mạng lúc này đã xuất hiện. Tình thế cách mạng xuất hiện khi nào? Đó là tình thế cách mạng xuất hiện khi Nhật đạt chính pháp trên toàn cõi Đông Dương. Vậy thì khi mà tình thế cách mạng xuất hiện như vậy thì thời cơ cách mạng xuất hiện khi nào? Và chúng ta đã chốt thời cơ để phát động tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945 ra sao? Chúng ta sang phần 2 mã.